The four common problems you might encounter when you are doing the breath counting method. Okay, namely the four problems when we meditate. 4 vấn đề thường gặp khi thực tập phương pháp đếm hơi thở, cũng là 4 vấn đề thường gặp khi ngồi thiền. The first problem you would encounter is your mind drifting away, meaning that you start thinking about other things. Okay, these random thoughts appear. Vấn đề thứ nhất, tâm trí của bạn có thể bị sao nhãng. Bạn suy nghĩ về nhiều vấn đề, những suy nghĩ bất chợt xuất hiện. You start to think about home, family, people around you, okay, friends, past, future. The mind has drifted away. So, did that happen? Bạn nghĩ về gia đình, những người xung quanh, quá khứ hoặc tương lai. Tâm trí kéo bạn trôi dạt đi khỏi những gì đang diễn ra trong hiện tại. If you are thinking of something else other than breath counting, if your mind is doing anything else other than breath counting, simply bring it back. Detect that your mind is not doing breath counting. Vậy khi mất tập trung khỏi việc đếm hơi thở, bạn hãy nhận ra là tâm trí của bạn đang không còn đếm số nữa và chỉ đơn giản là đưa nó quay trở lại với việc đếm số này. Remind yourself it's time for meditation. It's time for breath counting. So bring the mind, bring the focus back to the numbers. Hãy tự nhắc bản thân, đây là lúc ngồi thiền, đây là lúc đếm hơi thở, rồi đưa tâm trí bạn quay về với việc thực tập này. Now, if you are fully aware, you will find that your mind drifts away very frequently. It is not easy to do the breath counting for even 5 minutes without drifting away at the beginning. Okay, and that's normal. Nếu bạn để ý, bạn có thể nhận ra là tâm trí bạn rất thường xuyên bị sao nhãng. Không dễ gì đếm hơi thở trong vòng 5 phút mà không bị mất tập trung. Vào giai đoạn đầu thực tập, điều này hoàn toàn bình thường. It happens to almost everybody. Right? So don't be frustrated. When that happens, simply become aware of it and bring your focus back. Đây là điều rất phổ biến ở hầu hết mọi người. Đừng khó chịu khi nhận thấy bạn đang bị mất tập trung. Chỉ đơn giản là nhận ra mình đang sao nhãng, rồi đưa sự tập trung trở lại với việc thực tập. Now in a session, you may need to bring it back 10 times, 30 times, 100 times even. Okay. It's all right. Trong một thời ngồi thiền, bạn có thể sẽ phải đưa tâm trí trở lại với việc thực tập 10 lần, 30 lần, có khi 100 lần. Không sao cả. You are not wasting your time. This is exactly how we train our mind to focus, to concentrate. Right? So don't get angry, don't get frustrated, just be patient. Bạn đang không lãng phí thời gian chút nào. Đây chính là cách chúng ta huấn luyện cho tâm trí tập trung hơn. Đừng cảm thấy tức giận hay là bực bội. Hãy kiên nhẫn. Đừng khởi lên suy nghĩ thứ hai, thêm vào sau khi nhận ra là mình đang bị mất tập trung. As we do the breath counting, any other thought that comes into your mind means your mind is drifting away. Khi bạn đếm hơi thở, nhiều suy nghĩ khác sẽ xuất hiện. Điều đó có nghĩa là bạn đang mất tập trung. The mind is so used
to being scattered. Right? 24 hours a day, most of the time, the mind has drifted away from what you are doing at that time. Okay, so drifted away from the present task, from the present moment. Tâm trí chúng ta quá quen với việc suy nghĩ tán loạn, đúng không? 24 giờ một ngày, tâm trí bạn bị phân tán khỏi việc bạn đang làm, khỏi giây phút hiện tại. Even when you sleep, you start to have dreams. Okay, and most of the time, we are not aware of it. So when you wake up next morning, oh, I had a dream last night. What is it? I forgot. All right? We are not aware of it. And that's why our mind is not in a state of samadhi, not in a state of deep concentration. Ngay cả khi bạn đang ngủ, bạn bắt đầu mơ, nhưng hầu như bạn không nhận biết được điều đó. Thế nên sáng hôm sau bạn sẽ tự hỏi, ồ, tối hôm qua tôi có nằm mơ, mà mơ thấy gì? Tôi quên rồi. Bạn đã không luôn nhận biết về những gì đang diễn ra, và đó là lý do tâm trí của bạn không ở trong trạng thái định, trạng thái tập trung cao độ. As a result, most of our life is wasted in these unnecessary thoughts, scattered thoughts, okay, and useless emotions. So when the mind drifts away, detect it, okay, and bring the focus back. That's the first problem. Kết quả là phần lớn cuộc đời chúng ta đang bị lãng phí bởi những suy nghĩ tán loạn, vô bổ, những cảm xúc không cần thiết. Thế nên khi tâm trí bạn bị phân tán, hãy nhận ra điều đó và đưa sự tập trung quay trở lại với hiện tại, với việc thực tập. Đây là vấn đề số 1. And the second problem is dozing off. As you sit here for breath counting, and gradually you may start to doze off. Your mind becomes unclear and your awareness becomes low. Vấn đề số 2 là việc ngủ gật. Bạn ngồi đếm hơi thở được một lúc là bắt đầu liêm diêm ngủ. Tâm trí của bạn dần trở nên mơ hồ, sự nhận biết bắt đầu yếu dần đi. Okay, it could be after few minutes, 3 minutes, 5 minutes, then you realize, oh, I wasn't doing breath counting. That's not bad. Sometimes when Shifu diang, and then you wake up, your whole session is gone. So, detect it, bring the focus back. Có thể là sau một vài phút, 3 phút, 5 phút là bạn chợt nhận ra, ồ, mình đang không đếm hơi thở. Cũng không quá tệ. Có đôi khi sư phụ gõ chuông, tinh, làm bạn tỉnh lại thì cả buổi ngồi thiền đã kết thúc. Thế nên hãy nhận biết là mình đang liêm diêm ngủ và đưa tâm trí của bạn lại với việc thực tập. If you can sit here with your body unmoved for 10 hours, but your mind is not clear, then it will be useless. Nếu bạn ngồi thiền yên trong vòng 10 tiếng mà không di chuyển, nhưng tâm trí của bạn không nhận biết rõ ràng thì cũng vô ích. Okay, so that's not meditation. Meditation is not only to keep your body unmoved, but also to know how to use your mind and how to keep your mind focused, concentrated, clear, and aware.
Đó không phải là thiền. Thiền không phải là giữ cho cơ thể bất động, mà là biết cách sử dụng tâm của bạn như thế nào và giữ cho nó được tập trung, sáng suốt và nhận biết rõ ràng. So the awareness must be there. When you do the meditation, be aware that you are breathing. Okay, you are aware, you are counting, and you count each number very clearly. 1 is 1, 2 is 2. Vậy nên sự nhận biết của mình cần phải luôn hiện hữu. Trong lúc tập thiền, bạn cần nhận biết là bạn đang thở, bạn đang đếm số, và mỗi số bạn đếm phải hết sức rõ ràng. 1 là 1, 2 là 2. What does that mean? When you count to 5 and then suddenly, oh, am I counting to 5 or 4? Should I count 6 or 7? You forgot. Điều đó có nghĩa là gì? Ví dụ bạn đang đếm đến 5, đột nhiên bạn nghĩ, mình đang đếm đến 5 hay đến 4? Mình nên đếm tiếp đến 6 hay là 7? Bạn quên mất. So when you count to 2, do not think of 1. Do not think of 3. That's what I mean. When you count to 3, then you know. You count to 3 and next 4. So keep your mind in the present moment, always. Be careful and not to fall asleep. That's the second problem. Thế nên khi đếm đến 2, đừng nghĩ đến 1, đừng nghĩ đến 3. Khi đếm đến 3 thì bạn biết là bạn đang ở số 3 và sẽ đếm tiếp đến 4. Phải giữ cho tâm trí luôn ở hiện tại, luôn luôn cẩn thận, đừng ngủ gục. Đó là vấn đề thứ hai. And the third problem is feeling bored. Vấn đề số 3 là việc cảm thấy ngồi thiền thật chán. So there are times when your mind is not drifting away and not thinking of a lot of things, and you are not dozing off either, but you just sit here feeling bored. Có những lúc tâm trí của bạn không sao nhãng, không nghĩ về điều gì cả, bạn cũng không buồn ngủ, mà bạn chỉ đơn giản là cảm thấy việc ngồi thiền thật là chán. Now, breath counting is neither boring nor not boring. Okay, it's irrelevant to think either way. Breath counting is breath counting. As simple as that. Nào, việc bạn đếm hơi thở, nó không buồn tẻ mà cũng không phải là không buồn tẻ. Nó không liên quan đến một trong hai cảm giác này. Việc đếm hơi thở chỉ đơn giản là đếm hơi thở. We do the breath counting, and that's it. It's not a matter of boring or not. See, when you are bored, you are having a thought, right? This is boring. Đếm hơi thở không liên quan đến việc chán hay không chán. Khi bạn thấy chán thì có nghĩa là trong đầu bạn lúc đó đang có một suy nghĩ, việc này thật chán. That means your mind has already drifted away. You are thinking about something else. You are not doing the breath counting, so don't think about it. Don't make any judgment. It's a practice. It's a method to help you to discipline the mind. Just do it. Tâm trí của bạn đang khởi vọng tưởng và bị phân tán rồi. Bạn không còn tập trung đến hơi thở nữa. Vậy nên đừng phán xét hay là đánh giá cái việc thực tập này. Đây chỉ là một sự luyện tập, một phương pháp để kỷ luật tâm trí. Ok, cứ làm nó thôi. Now the fourth problem is that you are in a daze. You are not bored. You don't have any thoughts in your mind. The mind just goes blank.
Okay, go blank in a daze. Sitting here with your mind in a daze is useless too. Vấn đề thứ tư là khi tâm trí bạn ở trạng thái vô ký, tâm bạn hoàn toàn trống rỗng, không suy nghĩ nhưng mà thẫn thờ. Ngồi thiền với một tâm trí trống rỗng thẫn thờ cũng là một việc vô ích. So do not be in a daze. Be alert, detect the problem, and then simply bring your focus back. Thế nên đừng để rơi vào trạng thái vô ký này. Hãy luôn tỉnh táo, nhận biết trạng thái này và làm một việc đơn giản là đưa sự tập trung của bạn quay trở lại với việc đếm hơi thở. To the breath counting. So now, these are the 4 common problems most of us will face when we are doing the breath counting. You might not have all of them. Okay? But most of you will encounter at least one. Trên đây là 4 vấn đề thường gặp khi ngồi thiền. Bạn có thể sẽ không gặp hết cả 4, nhưng bạn sẽ gặp ít nhất một trong số đó. All these problems occur when your mind is not alert. When you realize the problem, just know it, detect it, and bring your focus back. Những vấn đề này nảy sinh khi tâm trí bạn không tập trung, thế nên khi nó xuất hiện, hãy nhận biết nó rồi đưa sự tập trung lại với việc thực tập thiền. Alright? So 4 problems. Wandering. Okay, your mind. It's like a monkey mind. Up and down, here and there. Drifting away. Doze off. Okay, feeling bored. And then in a daze. Tâm trí của bạn giống như một con khỉ, nhảy lên, nhảy xuống, nhảy lên, nhảy xuống, suy nghĩ tán loạn, ngủ gục, cảm thấy chán và có lúc thì vô ký, trở nên trống rỗng, thẫn thờ.